Có những người bước qua lịch sử kinh thánh như một cái bóng, mờ nhạt, im lặng, nhưng mang theo một bí mật đủ để làm run rẩy cả thiên giới. Sephora, vợ của Môi-se, một người phụ nữ đến từ Madian. Bà không chỉ là vợ của một tiên tri. Bà là người đã cắt bì con mình bằng một mảnh đá nhọn và máu nhỏ xuống chân Môi-se khi Chúa đang định giết ông. Vì sao Chúa lại giận? Vì sao bà lại hành động như vậy? Và có phải bà thật sự là người duy nhất? Gặp gỡ nơi hoang mạc. Có những cuộc gặp gỡ không xảy ra trong thành quách, không dưới mái nhà, cũng chẳng trong lễ hội rộn ràng, mà đến giữa hoang mạc trống không, nơi linh hồn chạm đến giới hạn và con người không còn gì ngoài chính mình. Môi-se đã đi đến tận cùng của sự thất bại. Từ một hoàng tử Ai Cập sống giữa vàng son, ông trở thành kẻ giết người chạy trốn, không quốc gia, không tương lai, không tên gọi nào còn mang vinh quang. Ông lạc vào vùng đất Madian, và ở đó, trong hơi thở cát bụi, trong sự câm lặng của sa mạc, định mệnh bắt đầu dệt sợi. Giếng nước, nơi xưa kia Jacob từng gặp ra trên. Nơi xưa kia cuộc sống chạm đến tình yêu. Cũng tại một giếng nước, Môi-se, kẻ trốn chạy, thấy 7 cô gái bị những người chăn cướp nước. Không ai bảo ông hành động. Nhưng ông đứng dậy, như bản năng sâu xa vẫn còn cháy trong lòng, công lý, bảo vệ, sự công chính. Ông đuổi bọn chăn đi, kéo nước cho họ, rồi lại chìm vào im lặng. Nhưng trong số những cô gái ấy, có một người tên là Sephora. Không ồn ào, không hào quang. Nhưng đôi mắt bà mang màu của những đêm sâu, như thể bà cũng hiểu thế nào là sống bên lề của lịch sử. Là con gái của một thầy tế lễ ngoại bang, bà không thuộc về dân được chọn. Nhưng cũng như Môi-se, bà sống trong khoảng không giữa các thế giới, không Ai Cập, không Israel. Họ gặp nhau như thế, không có khải tượng, không có lời tiên tri, chỉ là hai linh hồn lạc lõng, tìm được nhau giữa đất hoang. Và có lẽ chính vì không có gì ràng buộc, họ mới gắn kết bằng điều sâu hơn. Sự cô đơn thánh khiết, sự im lặng biết lắng nghe, và một tình yêu không cần lý do. Sephora trở thành vợ Môi-se. Không có hôn lễ vương giả, không có áo cưới trắng, chỉ có một mái lều trong xứ Midian, hai con người ngồi bên lửa, kể nhau nghe những điều đã mất. Và bà sinh cho ông hai người con trai, máu thịt của một người từng là hoàng tử, và một người không phải công chúa. Trong những năm tháng ấy, Môi-se không biết rằng bụi gai cháy đang chờ ông. Ông không biết rằng đấng hằng hữu sẽ gọi tên ông bằng lửa. Nhưng có lẽ chính trong khoảng lặng nơi hoang mạc, bên cạnh người vợ lặng thinh mà sâu sắc kia, tâm hồn ông đã được chuẩn bị. Có những người đàn bà không bước vào câu chuyện như một nữ anh hùng. Họ không ra lệnh, không tuyên bố, không dẫn dắt, nhưng họ ở đó, như một ngọn đèn nhỏ, cháy âm thầm trong đêm tối của định mệnh. Và Sephora là như thế, một cái tên dịu nhẹ trong gió cát, một người vợ bên rìa lịch sử, nhưng là khởi điểm của điều thiêng liêng sắp đến. Đêm máu trên đường về Ai Cập, có những đêm không được chép đầy đủ trong sách vở, có những giờ phút mà ngay cả các thiên thần cũng nín thở, và có một khoảnh khắc như thế, xảy ra trong im lặng, trên con đường bụi đỏ về lại Ai Cập, khi Chúa định giết chính người mà Ngài đã chọn. Môi-se đang quay trở lại nơi ông từng bỏ trốn. Không còn là hoàng tử, nhưng là người được lệnh của đấng hằng hữu mang trên môi. Ông mang theo gậy thần, mang theo sứ mệnh, mang theo lệnh gọi sẽ thay đổi lịch sử. Nhưng giữa đêm, khi không ai ngờ, Chúa đến để giết ông. Không một lời cảnh báo, không một giấc mơ báo mộng, chỉ là một sự hiện diện rùng mình giữa màn đêm, một loại quyền năng khiến linh hồn tê liệt, một cơn giận không nói rõ, một bản án vô hình. Và rồi, Sephora bước ra từ bóng tối. Bà không phải tiên tri, không có phép lạ, không nghe tiếng từ trời, nhưng bằng cách nào đó, bà biết, có điều gì đó Môi-se đã quên, có điều gì đó ông không làm đúng theo giao ước tổ phụ. Con trai họ chưa được cắt bì, chưa được hiến dâng cho giao ước của Đức Chúa Trời, không có dao vàng, không có bàn thờ, chỉ có một mảnh đá nhọn, một bàn tay của người mẹ, và máu nhỏ xuống đất nóng. Bà cắt bì con mình, bà cầm phần da bao quy đầu và chạm vào chân Môi-se, như một nghi lễ mà không ai từng dạy. Và bà thì thầm, như nói với số phận, như thì thầm với một quyền năng vượt trên cả lý trí, ông là chồng máu của tôi. Rồi, cơn thịnh nộ biến mất, cái chết lui về sau, sự hiện diện đáng sợ kia lặng lẽ rút khỏi màn đêm. Người đàn bà ấy, không ai kể bà đã run rẩy hay không, không ai kể bà đã khóc, nhưng bà đã cứu sống người đàn ông mà Chúa đã chọn để đối đầu với vua Ai Cập. Bà đã giữ cho sứ mệnh vẫn còn sống, bằng máu của chính đứa con mình. Sephora không giảng đạo, nhưng bà hiểu giao ước, không phải bằng lời, mà bằng xương thịt, bằng linh hồn người mẹ. Và đó là một đêm không ai nói tới nữa, nhưng máu vẫn còn đó, in xuống mặt đất khô cằn. Một người đàn bà, một hành động kỳ lạ, một lời thì thầm chứa đựng cả một trận chiến thiêng liêng. Không ai vỗ tay, không ai ca tụng, chỉ có Chúa và chính Sephora là những nhân chứng của đêm máu không tên ấy. Người vợ Ethiopia,
một thân phận khác. Trong hành trình dài dẫn dân Israel ra khỏi Ai Cập, nhiều phép lạ đã xảy ra, biển rẽ làm đôi, mưa mana từ trời, cột lửa soi đêm. Nhưng xen giữa những điều kỳ vĩ ấy, Kinh Thánh chép lại một sự kiện nhỏ. Một lời nói xấu, tưởng như vụn vặt, nhưng lại mở ra một bí ẩn chìm sâu trong bóng tối. Miriam và Aaron nói nghịch cùng Môi-se vì người đàn bà Ethiopia mà ông đã cưới. Dân số ký 12 giờ 1 phút, người đàn bà Ethiopia. Một thân phận không tên, một dấu hỏi lớn. Không phải Sephora, người vợ Midian mà chúng ta đã biết sao. Vì Midian không phải CUSH, Madian là xứ sa mạc gần bán đảo Sinai, còn CUSH, tức Ethiopia cổ, là vùng đất sâu trong châu Phi, nơi da người sẫm màu, nơi ánh mặt trời rọi xuống làn da như than đá cháy. Vậy, Môi-se có một người vợ khác, Kinh Thánh không giải thích. Chỉ lặng lẽ thả ra một mảnh ghép, rồi im lặng. Phải chăng đó là một cuộc hôn nhân thứ hai, sau khi Sephora vắng bóng? Hay có lẽ, ngay từ đầu, Sephora chính là người phụ nữ Cushite, và danh xưng Madian chỉ là vùng đất trú chân chứ không phản ánh nguồn gốc máu thịt của bà. Nếu bà là người CUSH, thì ánh mắt của bà hẳn đen như đá thạch anh, làn da bà như đêm, và giọng nói bà như vọng lên từ lòng đất xa xăm. Một người đàn bà không chỉ lạ trong huyết thống, mà còn lạ trong linh hồn. Miriam và Aaron, chị và anh của Môi-se, đã không chịu đựng được điều đó. Không phải vì màu da, không phải vì huyết thống, mà vì họ không chấp nhận việc Môi-se, người em từng run rẩy nói ngọng, giờ lại được Chúa nói chuyện mặt đối mặt. Trong khi họ thì không. Sự ghen tị ngụy trang dưới đạo đức, lời chỉ trích đội lốt lòng tin. Và rồi, Chúa lên tiếng. Ngài gọi cả ba ra trại hội kiến. Ngài của trách Miriam và Aaron. Ngài tuyên bố, ta phán với các tiên tri trong chiêm bao, trong khải tượng. Nhưng với Môi-se, tôi tớ ta nói miệng đối miệng, tỏ tường. Miriam bị phạt phung, da bà trắng như tuyết, một nghịch lý cay đắng khi bà lên án người phụ nữ Cushite. Trong 7 ngày, bà bị đuổi ra khỏi trại, như một linh hồn lạc lõng giữa hoang mạc, chạm vào cơn thịnh nộ của đấng không chịu bị xúc phạm. Người vợ Ethiopia ấy, dù là ai, đã được Chúa bênh vực bằng lửa, bằng lời phán, bằng bệnh tật giáng xuống kẻ chống đối. Tên bà không còn, dấu vết bà bị che giấu, nhưng giữa những dòng chữ cổ, bà vẫn hiện diện như một thân phận khác, một phần mờ ảo trong linh hồn của người được chọn. Sự im lặng sau ánh sáng. Có những người phụ nữ bước vào lịch sử không bằng tiếng sấm, mà bằng tiếng im lặng. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì vai trò của họ không nằm ở trung tâm sân khấu, mà ở phía sau hậu trường định mệnh, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới. Sephora, người đã cùng Môi-se vượt qua đêm máu, người từng nghe tiếng thì thầm từ linh hồn thiêng liêng, và hành động như một tiên tri vô danh. Sau khoảnh khắc ấy, sau khi máu của con bà nhỏ xuống đất, bà biến mất khỏi câu chuyện. Không có lời tạm biệt, không có chương nào kể tiếp về bà, chỉ còn lại khoảng trống trong dòng văn thánh, như thể Kinh Thánh cố tình để bà tan vào cát bụi. Người ta chỉ nghe đến bà một lần nữa, không phải qua hành động của chính bà, mà qua bước chân của cha bà, Jethro, khi ông mang theo Sephora và hai đứa con trai đến gặp Môi-se tại núi Sinai. Không rõ tại sao họ lại rời xa nhau. Không ai kể vì sao Sephora không đồng hành cùng Môi-se khi ông trở về Ai Cập làm sứ giả Chúa. Không ai biết bà có chứng kiến biển đỏ rẽ đôi, hay tiếng Chúa vang trên đỉnh núi lửa. Có thể bà đã ở lại Madian, có thể bà lặng lẽ nuôi con, nhìn từ xa, không chen vào dòng người được chọn. Có thể chính Môi-se, trong gánh nặng sứ mạng, đã để bà phía sau. Và có thể, Chúa muốn như vậy, vì vai trò của bà đã hoàn tất trong đêm không ai nhắc tên kia, khi bà cứu người được chọn bằng máu, bằng hành động mà không cần truyền lệnh. Cũng có thể, sự im lặng ấy là một phần của món quà thiêng liêng. Một người phụ nữ không cần được vinh danh nơi miệng lưỡi loài người, vì bà đã được thấy và được nhớ nơi ánh nhìn của đấng vĩnh hằng. Trong dòng chảy rực rỡ của những phép lạ, những tiếng kèn, những cơn động đất, Sephora là một dòng suối ngầm, lặng lẽ, dịu dàng và kiên định. Tên bà không được khắc trên bia đá, nhưng bà sống trong dấu cát nhỏ nơi da thịt con mình. Và trong đêm Môi-se được cứu khỏi tay Chúa, có những nhân vật không cần khúc ca chiến thắng, chỉ cần một ánh nhìn biết ơn từ người đã được sống, và một chỗ đứng vĩnh viễn trong ký ức thiêng liêng của định mệnh. Vầng trăng soi giữa huyền thoại. Có những người bước qua trang Kinh Thánh như vầng trăng non trên sa mạc, không rực rỡ như mặt trời, nhưng âm thầm chiếu sáng trong những đêm sâu mà không ai dám bước. Sephora là một vầng trăng như thế. Không một bài ca nào được viết về bà, không một bài giảng nào tôn xưng tên bà trong hội thánh. Bà không có sách riêng, không có lời tiên tri, không có chiến thắng huy hoàng, nhưng trong khoảnh khắc ngắn ngủi giữa sự sống và cái chết, bà là người duy nhất hiểu được ý Chúa. Trong khi mọi người còn đang ngủ, người đàn bà ấy đã không cần tiếng gọi từ bụi gai cháy. Bà không thấy thiên thần, không nghe tiếng sấm, nhưng bà biết
biết trong lòng mình rằng giao ước không thể bị bỏ quên, rằng máu cần phải đổ để linh hồn được sống. Đó là sự khôn ngoan không đến từ học thức, mà từ nơi sâu nhất của linh hồn. Nơi chỉ những người mẹ, những người phụ nữ đã từng sinh, từng yêu, từng mất mới có thể bước tới. Sephoja không cần đứng trên bục cao. Bà không cần tranh cãi với Pharaon, không chia biển bằng gậy, không leo lên núi nhận luật pháp. Bà chỉ cần một hòn đá, một bàn tay run rẩy và một lòng trung thành không ai thấy rõ. Với người chồng mình yêu và với đấng mà bà chỉ biết qua hành động. Có lẽ chính vì thế, Chúa không cần để tên bà vang vọng, vì bà không phải là ánh sáng của lịch sử, mà là vầng trăng soi lịch sử trong lúc tối nhất. Bà là biểu tượng cho những người phụ nữ vô danh trong Kinh Thánh, như người vợ của Noe, không ai nhớ tên, nhưng đã đi vào tàu cùng ông. Như mẹ của Môi-se, đã đặt con mình trong rọ sậy giữa dòng sông định mệnh. Như Ma-di, người thiếu nữ đã thì thầm, nguyện ý Ngài nên trong tôi. Sephoja, bà không tranh cãi với số phận, bà không thắc mắc tại sao mình, một người ngoại bang, lại bị cuốn vào câu chuyện của Đức Chúa Trời. Bà chỉ hiện diện, đúng lúc, đúng cách, và rồi lặng lẽ bước ra, như vầng trăng khuất sau bình minh. Nhưng chúng ta, những kẻ lắng nghe lịch sử bằng trái tim, sẽ không quên bà. Vì giữa những tiếng kèn đồng và những cột lửa, giữa phép lạ và mệnh lệnh, vẫn cần một bàn tay im lặng giữ cho điều thiêng liêng không rơi vỡ. Và trong đêm, khi mặt đất lặng đi, khi linh hồn ta mỏi mệt, có lẽ chúng ta sẽ lại ngước lên và thấy vầng trăng xưa kia vẫn còn soi sáng, nơi Sephoja đã từng bước qua định mệnh bằng máu, bằng đá và bằng một tình yêu không cần lời.